Xin chào các bạn! Từng là những gương mặt nổi đình nổi đám trên mạng xã hội sau một đêm. Với nguồn thu nhập khủng, các hiện tượng mạng có cuộc sống mà gần như mọi người khác hàng mong ước. Để rồi sau đó khá bảnh bị công an bắt. Lệ rơi trở về làm công việc cơ cực, bà Tưng phải đi bán mỹ phẩm. Có thể thấy, với làn sóng trỗi dậy của những idol mới, thì những cái tên như Lệ Rơi, bà Tưng hay Tùng Sơn cũng dần trở thành dĩ vãng. Nếu bạn thắc mắc, sau khi ánh hào quang vụt tắt, cuộc sống của họ hiện giờ thế nào? Thì hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá trong video. Sốc trước cuộc sống hiện tại của các hiện tượng mạng một thời nhé! Lệ Rơi. Vào khoảng 2014, Lệ Rơi là một cái tên vô cùng nổi tiếng trên tất cả các trang mạng xã hội. Với phong cách hát dân dã, ngô nghê chẳng giống ai, nhưng bất kỳ bài hát nào qua giọng ca của anh còn viral hơn chính chủ. Anh tìm nỗi nhớ, anh tìm quá khứ, nhớ năm ký ức anh và em. Đặc biệt, những ca khúc của Sơn Tùng đã được Lệ Rơi nâng lên tầm cao mới. Chính điều này giúp tên tuổi anh nổi đến mức các quán bar lớn từ Bắc vào Nam đều muốn mời anh lên sân khấu. Mời thanh niên chúng tôi vừa đến trong hôm nay, xin mời. Được biết anh ta là Lệ Phai các bạn thân mến. Lệ Phai Hải Dương. Nơi đâu xuất hiện Lệ Rơi, khán giả cũng luôn yêu mến và cổ vũ nhiệt tình. Sự nổi tiếng đã giúp anh từ chàng trai nghèo của Hải Dương sống bằng nghề trồng ổi, trở thành sao hạng A, ngang ngửa với những cái tên như Mỹ Tâm, Hồ Ngọc Hà. Trở thành hiện tượng mạng, Lệ Rơi bắt đầu được mời đóng phim chiếu mạng, đóng clip, tham gia các game show. Thậm chí, anh chàng còn nam tiếng năm 2015 để phát triển sự nghiệp. Anh hợp tác mở công ty truyền thông giải trí, mở quán bún chả. Có thời điểm, Lệ Rơi còn can thiệp phẫu thuật thẩm mỹ, nâng mũi, cắt mí để có diện mạo lai tây. Thế nhưng đời không như là mơ. Sau thời gian lăn lộn vất vả trong đống thị phi liên quan đến tài năng, năm 2019, Lệ Rơi ôm theo một đống nợ về quê, sống cùng với gia đình. Anh lại trở về làm anh nông dân trồng ổi như ngày xưa. Ngoài thời gian làm vườn, anh chàng còn làm công nhân ở công ty chuyên sản xuất đồ nhựa. Nhưng nhờ có chút tiếng tăm nên công việc cũng nhẹ hơn và lương cao hơn. Trước đó vào năm 2017, sau nhiều biến cố, Lệ Rơi từng có ý định xuất gia. Anh đã dành một năm ăn chay trường, học hỏi về Phật Pháp. Tuy nhiên nghĩ đến chữ hiếu chưa tròn, Lệ Rơi đã từ bỏ ý định đi tu. Và giờ đây, ở tuổi 40, Lệ Rơi đang cố gắng học tập, làm việc để bù đắp cho những năm tháng cũ. Bà Tưng. Năm 2013, bà Tưng là cái tên nổi đình nổi đám trên mạng xã hội nhờ những clip nhảy sexy, phô da thịt và cả những phát ngôn gây sốc. Với clip nhảy cover Gentleman, bà Tưng làm điên đảo mạng xã hội và lọt vào top tìm kiếm của Google năm 2013. Hot girl Hà Nội từng tuyên bố có đại gia chống lưng, nhưng đó không phải là người cô yêu. Người mà hot girl sinh năm 93 yêu thật lòng không phải đại gia. Nổi tiếng với độ sexy và khuôn mặt xinh đẹp đã giúp bà Tưng nhận được nhiều hợp đồng quảng cáo béo bở. Cô nàng thậm chí còn tham gia biểu diễn ca nhạc, nhảy ở các quán bar. Bà Tưng từng tâm sự, giai đoạn tên tuổi đang hot, mỗi tháng cô kiếm được 500 đến 700 triệu đồng. Có những tháng, cô kiếm cả tỷ đồng nhờ các hợp đồng quảng cáo và chụp hình. Bên cạnh con đường nghệ thuật, bà Tưng còn tập trung kinh doanh mỹ phẩm. Điều này đã giúp cô trở thành đại gia, còn mua được xe hơi, vài căn nhà ở Sài Gòn và cả chung cư cao cấp. Trải qua các thời bồng bột của tuổi trẻ, từ những vấp ngã, Huyền Anh trưởng thành hơn, một bà Tưng sexy nóng bỏng đã trở nên nền nã, đằm thắm và chín chắn hơn. Nếu trước đây cô từng phát ngôn gây sốc với đại gia chống lưng, thì nay đi với người giàu thì sẽ học được cách kiếm tiền, và đi với anh mày thì sẽ học được cách sinh tiền. Nếu mà suốt ngày chú ý hot girl này được bạn trai lo hay là này kia thì cũng chỉ mãi là học cách xin tiền từ họ thôi. Nhưng mà anh thích học từ những doanh nhân, những cái nhân vật vĩ đại.
Khi được hỏi về việc nếu con gái nhìn vào những video trước đây của mình, bà Tân cũng nhìn thẳng vào sự thật và không né tránh. Em sẽ nói đó là mẹ của tuổi trẻ. Mẹ không biết là sau này con lớn lên con như thế nào, nếu mà con hư hay sao, nhưng mà con hãy biết quay đầu như mẹ hiện tại. Thì hiện anh không có gì phải né tránh cái vấn đề đó cả. Cuộc sống mà con. Khá bảnh. Nếu nói ai là người đi đầu trào lưu giang hồ mạng thì phải nhắc đến Ngô Bá Khá bảnh. Một cái tên từng là từ khóa hot trend nổi lên với các clip Vina House. Nhảy điệu múa quạt được bạn sáng tác, từng là hot trend một thời, ngay cả người nước ngoài cũng học theo. Cũng như video dạy dỗ đàn em. Tuy nhiên, video khiến khá bảnh bùng nổ nhất là video đốt xe máy, làm cộng đồng mạng dậy sóng với nhiều tranh cãi. Nó giúp khá bảnh nổi tiếng nhanh chóng và kiếm bộn tiền từ YouTube. Dù không mang lại giá trị nào cho cộng đồng, nhưng gần như video nào của khá bảnh cũng lọt top trending thời đó. Theo giới kiếm tiền online, với thứ hạng cao, lượng người theo dõi và lượt xem lớn vào thời điểm đó, số tiền mà YouTube trả cho Ngô Bá Khá có thể vào khoảng 15.300 đô đến 244.700 đô, tương đương với khoảng trên 350 triệu đồng, cho tới 5 đến 6 tỷ đồng mỗi tháng. Thế nhưng hình tượng khá bảnh sụp đổ khi anh ta ăn chơi, vi phạm pháp luật và bị tuyên án 10 năm 6 tháng tù về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Năm 2019, ngày khá bảnh vào trại, ngôi biệt thự của anh ở Từ Sơn, Bắc Ninh đang xây dở. Hiện tại thì nó đã được anh em khá bảnh như Huấn Hoa Hồng góp tiền xây xong. Nhưng mẹ khá bảnh đã không chờ được ngày đón con trở về. Trần Thanh Tâm. Chỉ với màn thả thính cùng câu nói đơn giản: trứng rán cần mỡ, bắp cần bơ, yêu không cần cớ, cần cộng cơ. Trần Thanh Tâm bỗng dưng nổi tiếng như cồn với biệt danh hot girl trứng rán. Tiếp đà thành công, Trần Thanh Tâm lấn sân vào showbiz với nhiều vai trò khác nhau như người mẫu, MC, diễn viên, và cô còn thử sức ở Hoa hậu Thể thao Việt Nam 2022 và Miss Fabulous International 2022. Song người đẹp sinh năm 2000 gặp phải nhiều phản ứng trái chiều từ cộng đồng mạng do biểu cảm quá lố và điệu đà. Cô từng gây sốc với những phát ngôn như thà học ít mà kiếm tiền còn hơn mấy đứa thi điểm cao mà không kiếm được đồng nào. Chị học ngu nhưng mà chị kiếm ra tiền, em mấy đứa hiểu không? Chị học ngu nhưng mà chị kiếm ra tiền còn hơn là những người được 25 điểm, 30 điểm nhưng mà không kiếm đồng nào hết trơn. Sau bao nhiêu thị phi, nhưng có lẽ nhờ vào khả năng thả thính cực dính của mình, hot girl trứng rán đã cưới được đại gia hơn mình 7 tuổi. Hiện tại, anh chàng đang là founder, CEO trong nhiều lĩnh vực như công ty truyền thông giải trí, hoạt động du lịch, đạo diễn một số talk show, podcast và phim ngắn. Ngoài ra, anh cũng là quản lý của Trần Thanh Tâm. Và hiện tại, cô nàng đang tận hưởng cuộc sống sang chảnh và giàu có cùng sự cưng chiều của ông xã. Tùng Sơn. Tùng Sơn được mọi người đặt cho biệt danh công chúa Thủy Tề vì sở hữu ngoại hình xấu lạ và thực hiện các clip khóc lóc, nhớ thương người yêu, nhảy nhót quá lố. Nhưng chính điều khác lạ này lại giúp Tùng Sơn trở thành hiện tượng mạng. Nhờ vào sự bỗng dưng nổi tiếng, Tùng Sơn nhận được nhiều hợp đồng quảng cáo trên fanpage. Với mỗi tiên có thể giúp Chiến Ít thu được từ 7 đến 8 triệu đồng. Ngoài ra, anh còn được mời đi diễn ở các sân khấu hội chợ. Dù xấu, nhưng được cái tự tin. Không những đi diễn, Tùng Sơn còn tham gia các game show. Thậm chí còn tấn công showbiz, nhưng chẳng có thành tựu gì nổi bật. Sau thời gian hoạt động tích cực và có được thu nhập không phải dạng vừa, Tùng Sơn quyết định trùng tu nhan sắc bằng cách đốt tiền qua thái để đập đi xây lại khuôn mặt của mình. Tuy nhiên, trái ngược với nhan sắc thanh hạng, thì sức hút của anh lại bị mất dần và quay về cuộc sống như xưa. Có thời điểm, Tùng Sơn được cho là đi làm công nhân. Đi làm công nhân sương xong được chiếc xe hơi. Đi làm công nhân là phải đi xe hơi nha mấy đứa. Trời ơi chị. Dù cố gắng quay lại với mạng xã hội, nhưng tên tuổi không thể vực dậy. Các video đều rất ít view và anh không còn xuất hiện trên mạng xã hội nữa.
Thông soái ca. Thông soái ca, tên thật là Nguyễn Minh Thông, đến từ Hà Nội, là gương mặt xấu lạ nổi đình đám trên mạng xã hội TikTok. Không giống với các idol khác, Thông soái ca không sở hữu gương mặt điển trai, không cao ráo, nhưng những clip của anh chàng lại thu hút hàng triệu lượt xem nhờ nội dung độc lạ với câu nói hot trend: những thằng khác ngại tán em, tại ngán anh. Những thằng khác ngại tán em, tại ngán anh. Ngoài ra, anh cũng là chủ nhân câu nói: vàng anh đeo một thời, còn anh theo em một đời. Vàng anh theo một đời, còn em anh theo cả một đời. Chính sự khác biệt này, chỉ sau 3 tháng được lập, kênh TikTok của Thông soái ca đã thu hút 1,7 triệu người theo dõi và 23,1 triệu lượt thích. Một con số mà bất kỳ người dùng TikTok nào cũng mơ ước. Thậm chí, anh chàng đến từ Hà Nội còn khiến dân tình ngất hàng loạt khi tự thưởng cho bản thân chiếc xe hộp gần 2 tỷ nhân kỷ niệm 1 tháng gia nhập TikTok. Sau khi nổi tiếng, anh chàng đã đầu tư lại ngoại hình của mình bằng cách làm răng. Chưa hết, Thông soái ca còn khiến bao người ngưỡng mộ khi có mối tình đủa lệ với Ngân Baby. Để rồi sau tất cả, hiện tại cái tên Thông soái ca dường như chẳng mấy ai còn nhắc tới. Cách đây không lâu, người ta bắt gặp hình ảnh Thông soái ca giản dị trên phố, không có xế sang, không ai hộ tống, không có người đẹp bên cạnh. Thậm chí, hình ảnh lẻ loi của anh còn khiến nhiều người thương cảm khi cho rằng Thông soái ca đã hết thời. Kenny Sang. Nổi tiếng từ năm 2014 với những phát ngôn gây sốc như tự nhận mình là đẹp trai nhất Việt Nam. Sang hiện tại vẫn chỉ là hot boy đẹp nhất Việt Nam thôi, mình chỉ có một cái danh hiệu duy nhất như vậy thôi. Khoe khoang về tiền bạc, tài sản. Từ một chàng trai bình thường, Kenny Sang nhanh chóng nổi tiếng, được nhiều người quan tâm. Kenny Sang còn tham gia nhiều chương trình truyền hình như Thách thức danh hài mùa 2 và gây sốc khi hứa tặng 5 tỷ nếu giám khảo cười. Nếu mà vô được tới vòng 5 thì cho ban giám khảo 5 tỷ đó, biết không? 5 tỷ, dạ em sẽ cười bất chấp. Không những thế, hot boy sinh năm 91 còn tự nhận nhiều biệt danh về mình như hot boy nổi tiếng nhất Việt Nam, tay chơi nổi tiếng Sài Thành, dòng dõi danh gia vọng tộc. Thế nhưng năm 2015, Kenny Sang thừa nhận tất cả sự giàu có, sang chảnh của mình đều do anh nổ. Gia đình Sang chỉ bình thường như bao gia đình khác. Và Kenny Sang cũng bị chính bản thân là người đẹp chuyển giới Frankie Nguyễn tố anh chàng sống ảo. Sau bao sóng gió, như các hiện tượng mạng khác, cái tên Kenny Sang cũng dần biến mất. Hiện tại Thánh Nổ đã có một công việc ổn định và chỉ mong có cuộc sống bình thường. Fanpage có tên Kenny Sang gần 1 triệu người thích, hiện chỉ dùng để kinh doanh áo vest nam, chứ không còn để nổ. Bản sao Sơn Tùng. Vào đầu năm 2015, Võ Viễn Thiện sinh năm 96, quê ở Bình Phước, được nhiều người biết đến sau khi cover ca khúc Em Của Ngày Hôm Qua của Sơn Tùng NTP. Không chỉ gây ấn tượng bởi giọng hát, anh còn gây bão khi sở hữu diện mạo cùng phong cách thời trang có nhiều điểm tương đồng với Sơn Tùng. Điều này đã khiến anh nhận không ít gạch đá từ dư luận, cũng như đã giúp chàng trai Bình Phước trở nên nổi tiếng và chạy show liên tục như một nghệ sĩ thực thụ. Sự kiện nóng nhất trong sự nghiệp giải trí của Võ Viễn Thiện có lẽ là lần chạm mặt với bạn gốc Sơn Tùng NTP tại một đêm diễn ở Hà Nội. Cụ thể, khi thấy Sơn Tùng, anh đã chủ động tới xin chụp ảnh cùng, nhưng Sơn Tùng đã tránh đi. Thế nhưng sự xuất hiện này của Viễn Thiện khiến fan của Sơn Tùng vô cùng bức xúc. Nhiều người còn đe dọa tác động vật lý đối với anh. Không chịu nổi cảnh bị công kích, anh rút lui và bắt đầu chuỗi ngày ở ẩn. Hiện tại, Viễn Thiện tập trung toàn bộ tâm sức cho lĩnh vực kinh doanh. Nhờ chăm chỉ làm việc, giờ đây anh đã có cho mình sự nghiệp ổn định và gỡ bỏ vỏ bọc bản sao của Sơn Tùng NTP. Ngoài sự nghiệp thành công, Viễn Thiện cũng đã có tổ ấm hạnh phúc cho riêng mình vào năm 2017.
Văn Lét. Văn Lét là một trong những người đầu tiên làm YouTube ở Việt Nam với nội dung chuyên về nhạc chế. Nhiều video của anh có lượng view khủng, được đón nhận nồng nhiệt cùng với việc sáng tạo nội dung mới khiến Văn Lét gặp nhiều áp lực. Anh biến mất khỏi YouTube vào năm 2018 và mãi đến năm 2020 anh mới phát hành sản phẩm mới. Xung quanh việc biến mất này, nhiều netizen suy đoán có thể Văn Lét bị mất kênh, vi phạm bản quyền hay thậm chí bị giam giữ. Thế nhưng đến giữa năm 2022, Văn Lét bất ngờ đổi ảnh đại diện trang cá nhân của mình. Nam YouTuber còn hài hước đanh: chính xác là 5 năm rưỡi rồi, tôi mới thấy ảnh bia các cậu ạ. Ngay lập tức, người hâm mộ và hỏi thăm tình hình của anh sau thời gian vắng bóng. Đồng thời, mọi người cũng hối thúc anh nhanh chóng trở lại. Nhưng từ đó cho đến nay, anh lại tiếp tục bốc hơi khỏi mạng xã hội. Dù vậy, người hâm mộ cho rằng Văn Lét vẫn đang cần thời gian để có thể trở lại hoành tráng hơn. Hoa Vinh. Từ một cái tên vô danh, tháng 2 2018, Hoa Vinh, tên thật là Lê Tiến Anh, bất ngờ trở thành hiện tượng mạng được nhiều người săn đón. Chỉ như một livestream đạt 57.000 lượt xem tại cùng một thời điểm. Nổi tiếng sau thời gian ngắn, cuộc sống của chàng trai sinh năm 90 một bước thành tiên. Anh nhận được nhiều lời mời đi diễn, quảng cáo. Sẵn cơ hội, Hoa Vinh quyết định tấn công V-pop với MV đầu tay có tên Đừng Quên Tên Anh. Sự nổi tiếng đến quá nhanh khiến Hoa Vinh nghĩ mình là sao hạng A nên tuyên bố sẽ không hát đám cưới. Điều này đã làm nhiều khán giả quay lưng vì cho rằng anh không quá thật sự xuất sắc về giọng hát. Không những thế, sự lùm xùm về mặt tình ái cũng đã làm tên tuổi của Hoa Vinh dần phai nhạt trong lòng người hâm mộ. Anh dần lui về ở ẩn, gần như đóng băng các hoạt động giải trí. Đến cuối năm 2024, Hoa Vinh chính thức trở lại đường đua âm nhạc Việt khi tổ chức buổi họp báo ra mắt MV lần cuối. Cùng với ngoại hình hơi khác lạ, anh cũng chia sẻ bản thân đang hướng đến 3 giá trị cốt lõi là tử tế, lịch sự và chuyên nghiệp. Và mong muốn được khán giả biết đến với mình một hình ảnh chỉnh chu, trau chuốt hơn. Bạn từng là fan của hiện tượng mạng nào và thích điều gì ở idol của mình? Comment cho mình biết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!